Thân chào các bạn, xem video hay thì hãy cho kênh một like, một đăng ký và một cốc trà sữa nhé. Yêu, chồng chúng 100 triệu về số, liền lật mặt ly hôn với tôi, đồ chó đẻ, cút đi. Trong lòng tôi luôn yêu Thái Tử Xuân của làng chúng tôi. Tôi vội vàng gật đầu đồng ý, đóng gói đồ đạc ngay lập tức. Tận thế đang đến, tiếng gió tuyết gào rít như đòi mạng. Khi tôi ở trong một biệt thự tự xây ở nông thôn, khi nướng lò sưởi với thịt cừu, chồng cũ và tình nhân lại lạnh đến mức ôm nhau. Ăn bánh bao phô mốc, còn tự an ủi mình Thái đừng hoảng sợ. Chúng ta có tiền thì có thể mua được mọi thứ. Tôi nhớ lại cảnh kiếp trước bị hắn chém chớp. Có tiền thì mua được mạng chó của mình trước đã. Tôi sống lại đến ngày Chu Bình Luân muốn ly hôn với tôi. Cả mặt tôi đều là sự căm ghét dữ dội. Một lời đồng ý, hắn không ngờ tôi lại bỏ cuộc. Thật sự đồng ý ly hôn với tôi sao? Đừng đòi tôi cái gì cả. Tôi nhìn thời gian, còn 10 ngày nữa là đến thảm họa thiên nhiên. Thời gian không còn nhiều, ngay bây giờ chúng ta sẽ đến cục dân sự. Trên đường đi, tôi cố gắng chống lại sự thôi thúc muốn giết hắn. Khi đói và lạnh, hắn cầm rìu lên và chém tôi. Cơn đau dường như vẫn còn sót lại trên não. Đời này tôi muốn để hắn nợ máu trả máu. Khi phân chia tài sản, tôi chỉ cần tất cả tiền tiết kiệm trong nhà, tổng cộng 200.000 và một chiếc xe. Chu Bình Luân đồng ý. Vẫn đòi công lao cho tôi, xem tôi đối xử tốt với cô phải không? Cho dù là ly hôn đều đưa tiền tiết kiệm cho cô. Hắn tưởng tôi không biết, hắn trúng xổ số 100 triệu, muốn ép tôi đi trước khi trúng thưởng. Kiếp trước tôi không biết. Đắm chìm trong ảo tưởng về một gia đình hạnh phúc, không chịu dễ dàng ly hôn, vẫn còn mơ tưởng cứu vãn tình cảm. Cho đến khi hắn đưa đồng nghiệp nữ Diệp Kha về nhà, tôi mới biết, người chồng tốt mà tôi tưởng đã kết nối với người phụ nữ khác từ lâu rồi. Thiên tai đến, bão tuyết tiếp tục hoành hành. Ba chúng tôi ở chung một mái nhà, vật tư có hạn. Hai người họ không chỉ ép tôi ra ngoài trong thời tiết lạnh giá, cướp vật tư còn ép tôi hiến thân cho bá vương, đổi lấy thức ăn cho chúng. Nhưng tôi không chịu chấp, tranh cãi. Chu Bình Luân cầm lấy cái rìu trong tay, đánh mạnh vào đầu tôi. Tôi không chớp ngay lập tức. Thời gian còn lại, còn thấy hai con quỷ kia hai mắt sáng lên nhanh lên. Đây là thịt tươi, vãi, rất mềm. Lão tử nuôi nó thật tốt. Đã nộp đơn xin ly hôn, tôi sẽ lái xe về nhà và đóng gói. Đóng gói một nửa, Chu Bình Luân cũng về rồi. Xem hắn không giấu được ý vui, tôi đoán chắc là đã nhận được một phần thưởng rồi. Chu Bình Luân đơn giản thu dọn mấy cái quần đùi, sau đó vẫy tay chào tạm biệt tôi. Vợ cũ của tôi, mang theo đống rác rưởi của cô, về quê đi. Lão tử muốn sống một cuộc sống mới, giống như kiếp trước. Hắn là cùng Tiểu Tam Diệp Kha đi bờ biển Tam Á. Khi trở về, vừa lúc bắt đầu thời tiết lạnh giá. Quần áo nhẹ và mỏng khiến họ vừa ra khỏi cabin, lạnh không chịu nổi, để chút giận lên trời tuyết. Suy chút nữa thì tôi lái xe muộn. Thậm chí còn buộc tôi phải cởi áo khoác các mi và áo len ngay tại chỗ. Trên đường về nhà, ngay cả khi gió ấm trong xe được bật hoàn toàn, tôi vẫn bị đóng băng đến mức không thể cầm chặt vô lăng. Thêm vào đó đường tuyết trơn trượt, một người không chú ý đâm vào đuôi, dẫn đến tôi bị Chu Bình Luân kéo tóc, nhấn vô lăng, đập mạnh. Đồ rác rưởi. Có phải cô thấy tôi dẫn theo Diệp Kha, cố ý muốn mạng của lão tử không? Chu Bình Luân vừa đi, tôi không ngừng lật hộp lật tủ. Quần áo mùa đông của hắn đều mang đi hết, có thể mặc cho bố tôi 8 chiếc chăn bông. Đây là của hồi môn của tôi, đã ly hôn rồi, có thể không mang đi sao? Xúc xích thịt sông khói, đây là do mẹ tôi làm, cũng lấy đi. Khi đi ngang qua nhà bếp, tôi cũng vô tình nhìn thấy một cái rìu quen thuộc. Cái này dùng để cắt xương gậy lớn, không ngờ kiếp trước lại trở thành vũ khí giết tôi. Cuối cùng tôi nhìn quanh, cái này có vẻ không thay đổi nhiều, một ngôi nhà trống rỗng. Cài đặt camera ẩn ở một số vị trí quan trọng. Tôi đem theo đồ, lái xe cả đêm về quê ở ngoại ông thành phố. Khi gặp bố mẹ, nước mắt tôi lập tức không thể không chảy xuống. Kiếp trước mất điện mất mạng, tôi cũng không thể liên lạc lần cuối cùng với họ. Cũng không biết họ có sống sót qua trận thiên tai đó không. Thấy tôi khóc, họ hoảng loạn. Có chuyện gì vậy con gái? Có chuyện gì vậy? Tôi do dự trong nhiều lần, hay là nói với họ mọi thứ, cũng bao gồm ngày thiên tai tái sinh, cái tên súc sinh. Chu Bình Luân, bố, giờ không phải lúc nói chuyện này. Chúng ta phải nhanh chóng cải tạo nhà cửa và tích trữ thực phẩm và vật tư. Con gái, con nói làm gì thì làm. Tôi do dự hỏi, bố thực sự có thể tin vào sự tái sinh? Không nghĩ là con bị kích thích phát sinh ảo giác sao? Bố tôi cười, thật hay giả cũng được. Chỉ cần con cái vui vẻ, bất cứ điều gì con muốn làm, bố mẹ đều ở bên con. Tôi nhìn tòa nhà nhỏ vừa được lật lại vài năm, vẫn cảm thấy không đủ mạnh.
Bao tuyết không chỉ là tuyết, còn có gió, kiếp trước khi ở trong tòa nhà. Toàn bộ tòa nhà dân cư bị thổi bay. Hàng chục cửa sổ khác bị vỡ. Có thể gọi là cấp bao. Thêm áp lực từ gần 10 mét tuyết. Vì vậy, tòa nhà nhỏ này phải được sửa chữa một lần nữa. Gọi đội kỹ thuật đến làm gia cố toàn bộ tòa nhà, cũng làm 2 lớp giữ ấm. Cửa sổ cũng đều đổi thành 3 lớp kính cường lực nhất. Mái nhà lắp thêm 5 tấm năng lượng mặt trời khổng lồ, che kín toàn bộ mái nhà. Còn đặc biệt chọn ngày nhiều mây, bảng đa vàng với tỷ lệ chuyển đổi cao. Đến lúc đó mất điện, có thể dựa vào tự phát điện để sống. Nhưng mùa nhiệt nên giải quyết như thế nào? Thảm họa đến, toàn bộ quá trình bị tê liệt, hệ thống sưởi sẽ trở nên vô dụng. Con cái đừng hoảng sợ, bố đi mua cho con một cái tốt. Lúc chạng vạng, bố tôi về nhà với một chiếc xe hơi. Trên đó kéo sân khấu lò sưởi viên mới tinh và hàng trăm túi nhiên liệu dạng viên. Lò sưởi viên có thể đun sôi nước để nấu ăn, nhiên liệu bền, an toàn môi trường. Tôi ở 2 phòng ngủ trên tầng 3, còn có phòng khách đều đặt một cái. 2 cái còn lại đặt ở tầng 2. Tôi để hết nhiên liệu ở tầng 1. Đến lúc đó sau khi tuyết rơi lên tới hơn 10 mét, tầng 1 hoàn toàn không thể ở được. Vì vậy, tôi sử dụng nó như một nhà kho. Công nhân lắp xong ống xả khói. Đêm đã rất khuya rồi. Tôi nằm trên giường nghỉ ngơi, chuẩn bị cho cuộc chiến ngày mai. Sau khi ly hôn với tên khốn nạn, tôi lập tức về làng sửa lại nhà cửa, chuẩn bị cho ngày tận thế. Thời gian không còn nhiều, chúng ta chia làm 3 đường. Hôm nay phải thu thập vật tư. Bố đi chợ ở thị trấn của chúng ta. Tất cả thịt, cho dù là bò cừu lợn vịt đều không từ chối. Có bao nhiêu kéo bao nhiêu. Con gái cùng một lúc mua toàn bộ nhiều như vậy, ngay cả một chỗ để cũng không có. Đến lúc đó không ăn được thì đừng làm hỏng hết nhé. Bố, đây là ngày tận thế. Tuyết rơi suốt 28 tháng. Nhà chúng ta lớn như vậy, đây không phải là tủ lạnh tự nhiên làm sẵn sao? Này, thôi nào. Tất cả nghe lời con gái, tôi đi đây. Nhớ gọi chủ trứng sắt chạy xe lớn ở lối vào làng nhé. Bảo anh ta lên xe tải và đi với con. Được rồi mẹ. Mẹ đi đến cánh đồng rau của chúng ta, lấy lại tất cả những gì có thể. Lát nữa con sẽ đến siêu thị mua một ít đồ dùng hàng ngày. Đến siêu thị, đầu tiên tôi đã mua hơn 10 con chăn lông vũ nhẹ nhàng và ấm áp, chăn điện. Ngoài ra còn có áo lông vũ dài với số lượng nhung cao nhất và những bộ quần áo ấm mỏng và đắt nhất. Sau đó là khăn giấy, nước khử trùng và hóa chất hàng ngày. Những thứ này có thời hạn sử dụng dài, tích trữ nhiều hơn cũng sẽ không lãng phí. Thức ăn nhanh tôi cũng lấy rất nhiều, nếu như thật sự đến lúc không thể đốt lửa, những thứ này vẫn có thể no. Tôi lấy một chiếc xe nhỏ, công suất không, đi đi lại lại 3 lần mới mang đồ về nhà. Bố tôi mua rất nhiều thịt, ngoại trừ lợn, cừu, bò, gà và ngoài vịt. Ra còn có các loại cá xương và tôm sống. Khi tôi giúp đóng gói thịt đông lạnh, tìm thấy bên trong còn có một hộp kem đủ loại hương vị. Mẹ tôi ở bên cạnh cười mắng bố chỉ biết chiều chuộng con cái thôi. Sợ con thèm kem, đặc biệt mua xỉ cho con một đống như vậy. Theo mẹ thấy, con gái nên ăn ít lạnh hơn. Trộn được nửa ngày rảnh rỗi, tôi mở điện thoại ra xem thế giới bên ngoài thế nào. Lướt vòng bạn bè, Chu Bình Luân xuất hiện. Diệp Kha thân mật với hắn. Không khó để nhìn thấy tự ảnh. Họ chơi ở Tam Á rất vui vẻ. Khách sạn hàng nghìn sao một đêm. Ăn bữa tối hải sản. Lướt sóng trong bộ bikini ban ngày. Đến quán bar tối để vui vẻ với ban nhạc rock. Tôi chân thành thả cho hắn một cái like. Chúc vui vẻ. Hãy tận hưởng những giây phút hạnh phúc cuối cùng của cuộc đời. Tôi và mẹ tôi phơi khô phần đậu còn lại. Nấu bí ngô thành nước sốt bí ngô, cà chua đóng hộp. Con của Lê Thu Nguyệt vừa được bán trên thị trường. Tôi chuẩn bị đến lúc đó trực tiếp ném vào tuyết. Làm thành lê đông lạnh. Còn có một số không dễ xử lý cũng không dễ cất giữ. Tất cả đều để vào tủ lạnh. Làm xong việc này, tôi đã tắm thoải mái. Nằm trên giường, tôi chợt nhận ra một vấn đề, làm cho tóc tôi dựng đứng. Không có nước. Bao tuyết không chỉ là điện và nước, đến lúc đó ống nước bị đóng băng. Bể nước bị nứt đông lạnh, chỉ có thể dựa vào nước tuyết tan để cứu mạng. Nước tuyết tan có bụi và sáu khuẩn. Không có lọc cơ bản không thể uống cả đời. Chu Bình Luân, họ uống những thùng nước lớn. Thứ tôi uống là tuyết. Uống xong đau bụng không chịu nổi, tiêu chảy không ngừng. Không uống được. Nhìn thấy thiên tai từ kiếp trước đến. Chỉ còn chưa đầy 5 ngày. Tôi vội vàng đi tìm bố tôi để tìm giải pháp. Bố tôi nghe xong yêu cầu của tôi, cười to không thể đoán trước cũng không khó đâu. Khi bố còn trẻ về quê, có một người anh em đã chết. Làm nhà lấy cảm hứng từ nước sạch trong những năm đầu. Bây giờ hẳn là đã trị giá hơn 100 triệu rồi. Tìm anh ta để đặt làm một máy lọc nước thải. Thêm một bể nước giữ nhiệt chống lạnh.
chắc là không có gì khó đâu. Chờ bể nước kéo đến xem. Đây quả thực là hiện vật cứu hộ để lưu trữ nước trong ngày tận thế. Phía trên tiếp xúc liên tục rơi từ tuyết xuống, bên dưới liên tục lọc. Như vậy không chỉ giải quyết vấn đề nước uống, mỗi ngày tắm nước nóng. Không có gì khó khăn đâu. Giải quyết xong chuyện lớn này, tôi lại nhớ lại tất cả những chuyện xảy ra ở kiếp trước. Nghĩ xem còn cần phải làm gì nữa. Bố mẹ tôi đột nhiên nghĩ đến một chuyện. Ôi mẹ ơi, ngô trên cánh đồng của chúng tôi vẫn chưa được thu hoạch, mặc dù bây giờ độ ẩm của ngô vẫn chưa khô. Chưa đến lúc thu hoạch. Nhưng nếu bão tuyết đến, làm hỏng luôn là đáng tiếc. Cuối cùng cũng thu hút được sự chú ý của dân làng. Họ đều đứng trên mặt đất chỉ trỏ. Bà Trần đây à, tôi thấy các người đã mua bí rồi. Phải mất ít nhất 10 ngày nữa mới thu hoạch được ngô. Bà thu hoạch trước một lần nữa sẽ bị mốc. Ngô tràn ngập cũng không cần loại này của bà. Chú bác, thời tiết năm nay không bình thường lắm. Vẫn là thu hoạch sớm hơn, yên tâm, cô gái nhỏ của bà có thể hiểu gì. Cháu xuống ruộng được mấy lần. Nếu không nói con gái thì không được. Làm lộn xộn. Không chỉ không thể tiếp nối dòng họ, ngay cả những ngày bình thường cũng hồ đồ rồi. Bố mẹ tôi không để ý. Vẫn còn bận rộn. Tôi có chút lo lắng. Theo lý thuyết, thiên tai sắp đến rồi. Nhưng thời tiết không thay đổi chút nào. Nếu tôi có thể được tái sinh, thiên tai đó có đến nữa không? Tôi nói với họ những lo lắng của tôi. Bố mẹ lại có vẻ không đồng ý, con gái ngốc nghếch. Không gây rắc rối còn không tốt. Một viên ngọc mua cho con một cái yên tâm cũng đáng giá. Nhưng ngay ngày hôm sau, thời tiết thay đổi. Sau cơn mưa mùa thu đầu tiên, đã là thời tiết mùa thu mát mẻ rồi. Đột nhiên sẽ nóng lên nhanh chóng, nhiệt độ lên đến 40 độ. Trên khắp đất nước đều có sở thích. Con hổ mùa thu này cũng quá lợi hại, trái tim tôi càng ngày càng nặng. Quả nhiên lại đến rồi. Kiếp trước cũng rất nóng 2 ngày. Chiều ngày thứ 3, đột nhiên có gió lớn. Sau đó nhiệt độ giảm mạnh và rối tuyết rơi không bao giờ dừng lại. Theo ký ức kiếp trước, sau một làn sóng nhiệt độ cao 40 độ, vào chiều ngày thứ 3, nhiệt độ giảm mạnh, bão tuyết sẽ theo sau. Thời gian gấp, bố tôi ở tầng trên và tầng dưới đang bận củng cố nhà cửa. Mẹ tôi vẫn đi quanh bếp. Bánh bao hấp, bánh tráng còn gói rất nhiều bánh bao nước. Đến lúc đó có thể trực tiếp xuống nồi ăn. Thời gian cứ như vậy tăng tốc qua đi. Đột nhiên phần mềm giám sát trong điện thoại nhắc nhở tôi, nhà của Chu Bình Luân có người đến. Tôi thấy là hắn ta và Diệp Kha đi du lịch sớm về rồi. Sớm hơn một ngày so với kiếp trước. Hai người ăn mặc mát mẻ, trở về phòng ngủ tiến hành một chút hoạt động. Sau đó gọi món mang đi rồi đi ngủ. Nhưng điều họ không ngờ là thức dậy, gặp gỡ những thay đổi lớn trong thế giới của họ. Một buổi chiều, bão tuyết đến theo lịch trình. Tôi nhìn tuyết rơi ngoài cửa sổ. May mắn vì mọi thứ đã được sắp xếp. Tất cả 200.000 tiền tiết kiệm trong tay đều hết. Thêm vào đó, bố mẹ tôi đã trả hàng chục ngàn đô la để mua vật tư, đủ để chống đỡ qua một đoạn. Đồng thời, chính thức cũng đã đưa ra cảnh báo màu đen của bão tuyết. Chúng tôi khuyên người dân nên bắt đầu tích trữ càng nhiều càng tốt. Tuyết rơi cả ngày. Đến chiều tối vẫn chưa có ý dừng lại. Và càng xuống càng dày, hai người vẫn còn trong chăn. Cũng thấy thông tin cảnh báo sớm. Anh ơi, chúng ta có nên tích trữ một ít thức ăn không? Phải đi em đi, anh ra ngoài có thể chớt cóng. Lão tử là chắc chắn, không đi. Chu Bình Luân ném điện thoại cho Diệp Kha. Có tiền thì không làm được gì. Chính anh, tìm người chạy việc vặt trên mạng để mua một chút là được rồi. Sau hơn 2 tiếng, những gì họ mua mới được gửi đến. Cậu bị lạc à? Lão tử cho nhiều tiền làm việc vặt như vậy. Lần này cậu mới gửi cho tôi. Chờ đánh giá xấu của tôi đi, anh ta không quan tâm. Tuyết bên ngoài đã tích tụ đến bắp chân rồi. Tôi đã xem những vật tư họ mua. Ngoài 2 phần đồ ăn mang đi, tất cả đều là bia ăn nhẹ. Tôi lắc đầu. Tắt camera giám sát rồi. Ra khỏi phòng ngủ để xem bữa tối có gì. Tôi chạy xuống tầng 1 mới tìm thấy mẹ tôi. Bà không ngừng nhìn ra ngoài cửa. Sao vậy mẹ? Bố con, ông ấy vẫn chưa về. Trái tim tôi lệch nhịp một chút. Bố con đâu rồi? Hôm nay trưa nay ăn cơm xong nhìn gió lên rồi. Liền nói về nhà ông nội con lấy chút đồ. Ông tôi mất rồi. Ngôi nhà cũ bỏ lại. Nó chứa đầy những kỷ niệm của gia đình chúng tôi. Bố tôi có thể muốn trước thảm họa chưa biết này. Đi xem lại đi. Tôi đóng cửa lại. Không thấy ai cả. Chỉ còn lại một địa tuyết lớn. Gió mạnh thổi vào người trực tiếp không mở mắt được. Tầm nhìn cực thấp. Tuyết trên mặt đất cũng rất khó đi lại. Tôi phải ra ngoài tìm bố tôi. Lát nữa trời tối rồi, ông ấy thật sự không về được. Ngay khi tôi chuẩn bị đi ra ngoài, cửa bên ngoài đột nhiên đổ chuông. Tôi chạy ra cửa. Thấy bố tôi mở cửa xe.
Một mặt tự hào, may mà tôi nghĩ chu đáo. Thêm dây xích chống trượt cho lốp xe sớm, nếu không, tôi phải đến nửa đêm mới về được. Mẹ tôi lại nhảy lên mắng, còn tự hào phải không? Nó làm tôi và con gái tôi sợ chết khiếp. Có gì không thể đi lấy sớm hơn. Phải đợi đến hôm nay, bố tôi cũng không thể di chuyển mọi thứ xuống từng cái một. Giám sát một số công cụ nông nghiệp, lưỡi liềm sắt, cái búa và một cái cưa máy. Đây không chỉ là sảng, có ích khi có tuyết. Có thể giữ mạng vào thời điểm quan trọng. Sau đó là một bao hồng. Của hồng giòn yêu thích của con gái chúng ta. Là cây trước cửa nhà chúng ta. Đến hôm nay cuối cùng cũng chín rồi. Tôi đã hái hết rồi. Không biết là do gió quá lớn hay là sao nữa. Trước mắt tôi bị một lớp nước mắt làm mờ tầm nhìn. Cố gắng chớp mắt. Tôi thấy bố tôi kéo ra khỏi ghế lái phụ. Điều cuối cùng lại là một con chó nhỏ. Vẫn là lớn bóng loáng và mượt mà như dầu nước. Chó đồng quê mập mạp. Tôi nhẹ nhàng gọi nó tiến lên. Nó thấy vậy sớm cũng thật sự đến chỗ tôi. Và nhẹ nhàng với cái lưỡi béo của mình liếm lòng bàn tay tôi chỉ cảm thấy nóng và ngứa. Con chó này tôi nhận được trước cổng nhà mình. Buổi trưa về nó ở đây. Trước khi đi nó còn nằm ở cửa. Tôi sợ nó ớt cóng. Cũng mang về rồi. Sau khi nghe lời giải thích của bố tôi, mẹ tôi vẫn còn chút bất mãn. Đã sống sót qua thảm họa này, không biết đến khi nào. Bây giờ trong nhà lại có thêm một cái miệng để ăn cơm. Tôi không đồng ý. Số phận đều có định mệnh, mọi thứ đều là sự sắp xếp tốt nhất. Sờ đầu chó. Sau khi quyết định, hoan nghênh mày đến nhà tao, tao sẽ gọi mày là béo. Đêm tối dần, tuyết càng lúc càng rơi. Mặc dù đã sẵn sàng, nhưng đối mặt với mọi thứ chưa biết, không khỏi vẫn làm tôi lo lắng. Thứ duy nhất chữa khỏi cho tôi là bát do mẹ tôi làm, mặt bàn tay nóng, mì mịn, súp gà tươi sáng, rau mùi với dầu xanh, thịt viên cắt lát. Gà sợi là món ngon nhất trong mùa đông. Cho đến khi thức ăn no và ấm, mỗi người ai về phòng nấy ngủ, nhưng không ngủ lâu. Tiếng gió hú đánh thức tôi. Gió lạnh xuyên qua các khe hở trong nhà. Âm thanh chói tai. Tôi không ngủ được. Vừa thức dậy thì thấy đèn phòng khách sáng lên. Bố tôi lấy một miếng vải nhựa dày, chuẩn bị cho tường. Trên cửa sổ như vậy không chỉ chống gió mà còn giữ ấm cho bố. Dán cái này có hữu ích không? Đến lúc đó đừng nín thở nữa, tự làm mình chán nản. Bố tôi khoe khoang về tấm nhựa. Vô tình trả lời tôi, hình như quen nói với con rồi. Khi nhà được gia cố, nhân tiện bố còn làm hệ thống không khí trong lành. Dù cửa sổ gió có thế nào đi nữa, không khí cũng hoàn toàn tươi mát. Một lần nữa, vì sự tiên tri của bố tôi, ngón tay cái lên. Thấy không có gì tôi có thể giúp. Tôi trở lại giường. Vừa nằm xuống thì điện thoại đột nhiên đổ chuông. Vừa nhìn, người gọi đến là Chu Bình Luân. Vừa bắt máy, thứ chào đón tôi là một cơn bùng nổ giận dữ. Chân bông còn lại của gia đình. Ôi, tôi sắp chót cóng rồi. Làm sao tìm cũng không tìm thấy. Cô giấu tôi ở đâu vậy? Tôi không vội không chậm trả lời. Chân bông. Đó không phải là của hồi môn của tôi sao? Hai chúng ta ly hôn rồi, chắc là do tôi mang đi rồi. Cái này còn cần hỏi sao? Mày, còn đĩ. Ngay cả chăn bông cũng phải tính. Mày là thứ nhà quê. Tôi không có thói quen chờ đợi để bị mắng. Cúp điện thoại sạch sẽ và đặt thành chế độ bay. Sau đó mở camera giám sát. Nhìn thấy Chu Bình Luân lại liên tiếp gọi cho tôi mấy lần. Nốt điện thoại không gọi được. Miệng liên tục chửi thề. Cuối cùng đập mạnh điện thoại vào người, rơi một cái nghiền nát. Thật sự sắp cười chết tôi rồi. Cái này đâu đến đâu rồi. Những ngày tốt đẹp của Chu Bình Luân vẫn còn ở phía trước. Bao tuyết đen kịt cả ngày. Sáng hôm sau mới dần dần dừng lại. Mọi người đều nghĩ rằng nó đã kết thúc. Nhưng chỉ mình tôi biết, đây thực sự chỉ là một khoảng thời gian nghỉ giữa hiệp. Tiếp theo sẽ là một cuộc phản công mạnh mẽ hơn. Chương trình đầu tiên thức dậy mỗi ngày chỉ là mở camera giám sát xem người chồng cũ đã bỏ rơi tôi thế nào đi. Lơn ca bây giờ giao hàng bên ngoài căn bản là không có ai nhận đơn hàng. Chạy việc vặt cũng không cần. Hay là anh ra ngoài mua ít đồ ăn đi. Người ta muốn ăn thịt đầu heo, ăn chân bà của cô. Sao lại tham lam như vậy? Trời lạnh thế này, cô muốn tôi chớt cóng à? Tôi cho cô tiền, cô ra ngoài mua. Anh Luân, hôm nay em bị đau bụng. Có thể là đến cái đó rồi. Anh có nhận tâm để người ta ra ngoài không? Không đợi Chu Bình Luân nói chuyện. Trong nhóm bất động sản mà tôi vẫn chưa kịp rút lui, đột nhiên có người, tất cả mọi người. Xin chào các chủ sở hữu, do thời tiết xấu, tài sản quyết định thống nhất mua một lô vật tư cần thiết.
Chủ sở hữu có nhu cầu có thể liên hệ với chủ sở hữu nhóm. Chu Bình Luân hai mắt sáng lên, chuyển tiền cho tài sản. Ngoài ra còn gửi một phong bì màu đỏ lớn. Vẫn chưa đến chưa? Tiết lại bắt đầu rồi. Hoàn toàn không thua kém đêm qua. Các bộ phận liên quan khẩn trương yêu cầu ngừng hoạt động. Mọi người trở về nhà một cách có trật tự. Lần này mọi người bắt đầu hoảng loạn. Họ vào siêu thị và bắt đầu quét sạch nguồn cung cấp. Mặc dù có nhiều nhà sư, nhưng tất cả những ai đi mang ít nhiều đồ ăn về nhà. Chỉ có Chu Bình Luân và Diệp Kha đáng yêu vẫn ở nhà, giữ 100 triệu tiền mặt bất động. Luân ca, chúng ta thật sự không ra ngoài mua một chút sao? Yên tâm đi. Quản lý tài sản lấy tôi 10.000. Ông ấy sẽ phải gửi đồ tiếp tế cho tôi. Người phụ nữ lấy tôi 10.000, giống nhau, gửi mình cho tôi, ha ha ha. Nhưng đã đến lúc trời tối rồi, tài sản bên kia vẫn không có động tĩnh. Chu Bình Luân rốt cuộc là ngồi không được nữa, bắt đầu phát điên trong nhóm tác quản lý tài sản. Nhưng không thấy trả lời. Tôi tò mò mở ảnh đại diện của nhân viên bất động sản đó, không tự chủ được đứng dậy ngay lập tức. Hóa ra anh ta là đời trước, người mà Chu Bình Luân muốn tôi bán thân. Trần Cường kiết trước. Trần Cường dựa vào kiểm soát tài sản số lượng lớn vật tư, trở thành tiểu bá vương khi thiên tai xảy ra. Đời này hắn có thể nghe lời, ngoan ngoãn phun ra nguồn cung cấp của Chu Bình Luân. Tuyết rơi liên tục mấy ngày. Tuyết đã lên tới gần 2 mét. Nhiệt độ cũng giảm xuống âm 5-10 độ. Mặc dù có hương vị món ăn chữa bệnh của mẹ, nhưng thời gian cũng trở nên dài trong sự chờ đợi khô khan. Bố tôi không biết từ đâu ra một bộ bài. 3 người nhà chúng tôi chơi đấu địa chủ. Chó béo bên cạnh hào hứng chạy vòng quanh. Lò cháy rất mạnh, cả căn phòng ấm áp. Bố tôi pha xong trà nóng, mẹ tôi lấy đầu hoa hướng dương ra, để tôi trực tiếp ăn hạt dưa để sưởi ấm. Mẹ tôi còn để vài miếng khoai lang khô trên bếp, lắc lên, nghẹn ngào. Tiếp theo là một miệng đầy ngọt ngào. Tôi lấy máy tính bảng ra, đặt lên tiểu sử của Hoan làm âm thanh nền. Gia đình đắm chìm trong tiếng cười. Không có cảm giác bên ngoài là băng tuyết, mà Chu Bình Luân bên kia vẫn đang chờ tài sản, gửi hàng cho họ. Hai người lạnh đến mức phải dựa vào trong cùng một chiếc giường, lại vì nếm một ngụm đồ ăn vặt mà đánh nhau. Một buổi chiều nhàn nhã, tôi bị đánh thức bởi nhiệt độ của lò sưởi, vừa định đi lấy một cây kem. Kết quả là tôi ngửi thấy một mùi thịt nồng nặc. Đi đến phòng bếp xem, mẹ tôi lại chuẩn bị lẩu bò cạp cừu. Bò cạp cừu được hầm với hương thơm nước sốt đậm đà, khô xương. Ngoài ra còn có các loại thịt cuộn, sản phẩm đậu rau là món ăn phụ. Tôi nhúng nước sốt mè và nước sốt hoa tỏi tây ăn rất vui. Mẹ ơi, sao mẹ đột nhiên nhớ ra ăn lẩu vậy? Mẹ đã nghĩ về điều này trong một thời gian dài. Mẹ tôi mím môi vài cái. Mẹ mỗi lần nhớ lại những ghi cân nói xảy ra ở kiếp trước. Buồn quá không ngủ được. Lúc đó con đã đau đớn như thế nào? Bố tôi cũng bỏ đũa xuống, chán một ngụm rượu, chẳng trách bố mẹ không thể bảo vệ tốt cho con. Đời này bố mẹ sẽ bồi thường cho con gấp đôi. Mẹ con nghe con nói một câu, lâu rồi chưa ăn lẩu. Đã thức dậy lúc 4 giờ sáng để chuẩn bị cho con. Tôi không thể không nhảy vào vòng tay của họ nữa, để nước mắt rơi trên người họ. Nhìn họ lo lắng cho tôi, tự trách mình. Lòng căm thù Chu Bình Luân trong lòng tôi đã lên đến đỉnh điểm. Tôi đứng dậy chụp nồi lẩu bò cạp, liền gửi một trong vòng bạn bè. Bài viết dựa trên tuyết rơi dày bên ngoài cửa sổ. Thịt lớn có vẻ nóng đặc biệt ngon. Cuối cùng thiết lập chỉ Chu Bình Luân có thể nhìn thấy. Ít hơn 10 phút, Chu Bình Luân nói về video mời. Sau khi tôi từ chối trả lời lại là điện thoại, vừa trả lời là tiếng gầm chói tai. Bang bang, đồ khốn. Giờ cô đang ở đâu? Tại sao cô vẫn có thể ăn lẩu? Cô để tôi đi. Không quan tâm tôi đi đâu, cô đã về nhà mẹ phải không? Mày đã về cái làng chết tiệt của mày, đúng không? Tôi đã chụp ảnh một góc nhà sau khi sửa xong, gửi cho hắn. Anh nghĩ đây có thể là nhà của tôi không? Bên kia Chu Bình Luân im lặng 2 giây. Bang bang, tôi biết sai rồi. Tôi đề nghị ly hôn với cô cũng là tạm thời kết hôn rồi. Cho tôi biết cô đang ở đâu. Hãy để tôi có một cơ hội để bù đắp cho cô, được không? Tôi thực sự không thể rời xa cô, không thể rời xa tôi. Bên cạnh anh có đàn nhỏ dịu dàng ở bên cạnh, sao lại nhớ đến cô mặt vàng này chứ? Cô ta là một con đĩ. Cô ta quyến rũ tôi. Tôi thực sự bối rối. Thực ra, anh luôn yêu em bằng bằng. Anh Luân, sao anh có thể nói vậy với tôi? Tôi đã cắt đứt quan hệ với gia đình để được ở bên anh. Đi đến chân bà cô. Cút đi. Bằng bằng, chồng em đói và lạnh. Em có bằng lòng để anh chớt đói không? Thay đổi khuôn mặt quá nhanh, làm tôi không nhịn được cười. Tôi thật sự rất nhẫn tâm. Sao lại không nữa? Anh xứng đáng với điều đó.
Nói xong tôi liền cúp điện thoại. Mở camera giám sát, nhìn thấy anh ta đá mạnh vào ghế bên cạnh. Sau đó lục soát khắp nhà để tìm thức ăn. Đồ ăn vặt của họ dường như cũng đã hết rồi. Chỉ còn lại một đống túi rác. Cuối cùng hắn chỉ có thể cầm cốc nước lên, đổ nước trong miệng. Gần như là phẫn nộ, lại như là tác động. Uống đi. Đến lúc đó nước tinh khiết đều không còn nữa. Anh biết lúc này anh có bao nhiêu xa xỉ. Chồng cũ xem tôi ăn lẩu thịt nướng thanh cay nhỏ, lại buông xuống tôn nghiêm giận đánh Tiểu Tam, quỳ xuống và cầu xin tôi. Sau khi bị tôi từ chối không thương tiếc, chỉ có thể dùng nước lắp vào bụng, vừa uống vài ngụm. Suy nghĩ một lát, hai người thì thầm hai câu, lén lút ra ngoài. Hơn 1 tiếng nữa mới về. Ngồi trên mặt đất chơi đùa. Nhìn kỹ, mắt Chu Bình Luân nhẹ hơn một cái. Trên mặt còn có một vết chảy xước. Diệp Kha còn tệ hơn, tóc bị nắm thành ổ gà, miệng chảy máu, áo lông vũ mặc ra cửa cũng biến mất. Họ có mấy cái túi na lan trong tay, bên trong dường như là mì gói, xúc xích giam bông tự làm nóng lẩu và các loại thực phẩm chay khác. Sau đó trong nhóm bất động sản liền điên cuồng bật lên tin nhắn. Là bà già ở phía đông tầng 8 đang mắng. Mấy cái này đâu ra? Tôi một bà già cô đơn cũng cướp. Thật là mất hết lương tâm. Mà tài sản bá Vương Dũng Cường thì nhìn vào trong nhóm, gửi đi một nụ cười kỳ lạ không hài lòng. Không ngờ tiểu tử này, các cô gái được đào tạo lại quyến rũ như vậy. Hôm nay còn đặt một chiếc áo lông vũ. Thật là tê liệt. Khi đói và lạnh, không thể chờ nguồn cung cấp, không nhìn thấy tương lai. Trong trường hợp có thể mất mạng bất cứ lúc nào. Nhân nghĩa đạo đức trở thành thứ không cần thiết nhất. Ma quỷ trong lòng con người cũng đang dần thức tỉnh. Không biết mấy ngày nữa, tiết vẫn tiếp tục rơi vô tận. Và nhiệt độ đã giảm xuống âm 60 độ. Cho dù lò cháy mạnh hơn nữa, trong phòng cũng có hơi lạnh. Không ấm được. Chúng tôi chỉ có thể mặc đồ lót giữ nhiệt, quần áo nhà giày, uống trà nóng mọi lúc mọi nơi. Không khó để may mắn như vậy đâu. May là vẫn còn chó béo. Ấm nóng. Cơ thể đầy lông dường như là một chiếc máy sưởi tay lớn. Vừa ấm lên, một tin xấu khác lại đến. Mất điện rồi. Đồng thời mạng lưới cũng bị tê liệt. Chúng tôi hoàn toàn bị cô lập với thế giới. Càng không ngờ tới là lắp đặt tấm năng lượng mặt trời không có nhiều tác dụng. Bởi vì ngay cả khi độ dốc của bảng phát điện lớn hơn nữa cũng bị tuyết phủ một nửa. Thêm vào đó trời nhiều mây không thấy mặt trời, ánh sáng mặt trời thu được rất nhỏ. Ngày lạnh khiến cả nhà tôi không hứng thú lắm. Bố tôi gói hàng nghiêm ngặt, đến nhà kho tìm nửa ngày, mang theo 2 thứ bụi bặm. Một là radio, một là kính thiên văn. Đài phát thanh gỡ lỗi nửa ngày mới nhận được tín hiệu. Mọi người chú ý nhé. Xin mọi người tích cực tự cứu mình, chính phủ đã bắt đầu dần dần thả hàng. Đồng thời, mạch điện cũng đang được sửa chữa tích cực. Xin mọi người giữ lại hy vọng sống sót. Với âm thanh bên ngoài, trái tim chúng tôi dần dần trở thành hiện thực. Cuộc sống cũng không khó khăn như vậy nữa. Không biết cuộc sống yên bình của chúng ta bị phá vỡ vào một đêm như thế này. 2 giờ sáng, đó là lúc ngủ say. Con chó cuộn tròn ở góc giường của tôi đột nhiên lao ra ngoài. Sau đó là tiếng vang của kính vỡ, cùng với âm thanh hung ác của hổ béo. Tôi đứng dậy và chạy ra ngoài, nhìn thấy 2-3 bóng đen lật cửa sổ đi vào. Bố tôi lúc này cũng từ phòng ngủ đi ra, nhặt một thanh sắt liền tiến lên truy nã. Để 3 người nhìn thấy hung hãn và chó dữ trước mặt, chạy trốn ngay lập tức. Này, chắc là người tị nạn ở làng bên cạnh. 5 tháng thảm họa này, mọi người không thể sống được nữa, lại nằm trên giường. Tôi không ngủ được. Nhấp vào phát lại giám sát hôm nay, nhưng lại thấy một cảnh tượng kinh ngạc, có lẽ là đồ ăn lại hết rồi. Chu Bình Luân và Diệp Kha còn cãi nhau lớn một trận, và cũng động tay. Diệp Kha lập tức thua Chu Bình Luân, cuối cùng bị kéo tóc, kéo ra khỏi cửa. Ước tính 1 giờ sau, Diệp Kha tóc rối bù, quần áo không chỉnh đã trở lại rồi, với một túi bánh bao và một gói thuốc lá. Chu Bình Luân lập tức cướp bánh bao, nhổ mạnh vào miệng. Còn Diệp Kha thì lặng lẽ cuộn tròn bên cạnh. Giữa hai người không còn liên lạc nữa. Tôi nhìn chằm chằm vào Diệp Kha như một món đồ chơi rách nát. Nếu tôi không nhầm, Diệp Kha đời này chắc cũng là bởi Chu Bình Luân tặng cho tài sản xa xỉ, dùng thân thể đổi lấy vật tư sinh lực. Nếu kiếp trước tôi đã đi, tôi có thể cũng như vậy không? Nhưng may là không đi. May mà tôi đã chết, cho nên tôi mới có thể làm lại một lần nữa, bảo vệ bản thân, cơ hội bảo vệ gia đình. Nút thời gian giám sát, tôi nhảy đến đêm. Chu Bình Luân mở túi nhựa ra ăn 2 cái bánh bao. Diệp Kha tiến lên xin hắn.
Hắn chỉ ném cho cô ta một nửa. Diệp Kha ăn xong lại đưa tay đòi hắn. Lại bị Chu Bình Luân đánh cho một cái, còn đĩ thối tha. Ăn thế thôi. Cô còn ăn chưa xong. Diệp Kha cũng sụp đổ Chu Bình Luân. Anh làm cho rõ ràng. Bánh bao này là tôi kiếm được. Tôi ăn bao nhiêu cũng được. Nên là chân của bà cô. Tất cả các người đều là của lão tử. Tất cả những gì kiếm được cũng là Chu Bình Luân của lão tử. Đồ vô lương tâm. Anh sẽ không được chết yên thân. Cô ta mắng xong liền chạy ra ngoài. Diệp Kha vẫn chưa trở về. Chắc là đi tìm Trần Cường rồi. Chu Bình Luân nằm trên giường. Trên đó được bao phủ bởi nhiều lớp quần áo. Ngay cả nửa tay áo của mùa hè cũng được đặt trên đó. Giống như một ngôi mộ nhân tạo. Hắn ta lấy lụa trong chăn lụa nhét vào miệng. Tôi chủ động gọi điện video cho anh ta. Hắn rất vui khi thấy tôi. Lật nhẹ ngồi dậy. Bình Luân à, bên anh thế nào rồi? Có gì ăn không? Người yêu nhỏ của anh đã phục vụ anh tốt chứ? Bằng bằng, anh thật sự nhớ em. Em ở đâu? Thật sự muốn biết sao? Vậy tôi sẽ nói cho anh biết. Tôi chuyển camera sang phía sau, cầm điện thoại vào bếp. Hôm nay là giữa mùa thu, mẹ tôi đang chuẩn bị bữa tối đoàn tụ. Mặc dù tuân thủ nguyên tắc tiết kiệm, mỗi nguyên liệu không nhiều, nhưng mẹ tôi cũng làm cả một bàn đầy đồ ăn. Qua lông vàng, thịt kho sáng bóng, súp thịt cừu ngon, tôm chiên giòn, cá chua ngọt và ngon, gà mù tạt tươi. Không có nhiều rau tươi ở nhà, về cơ bản đều là món thịt. Chu Bình Luân nhìn thấy cảnh này, lập tức phát điên rồi. Bằng bằng, em đang ở nhà mẹ đúng không? Em đến cứu anh được không? Làm ơn đi, anh đang chết đói. Nhìn thấy tôi không phản ứng, Chu Bình Luân tiếp tục cầu xin tha thứ. Anh thật sự biết sai rồi. Anh sẽ không bao giờ lừa dối nữa. Chỉ cần em nguyện ý cứu anh, sau này anh hứa sẽ sống tốt với em. Ha ha, anh nghĩ thật đẹp. Nhưng vợ chồng một trận, tôi cũng không nỡ để anh chết đói như vậy. Tôi sẽ chỉ đường cho anh. Em nói đi. Nước xa không thể làm dịu cơn khát. Anh nghĩ về người yêu nhỏ của anh. Không phải ở dưới nhà anh ăn đồ cay sao? Lúc trước nói yêu anh yêu đến chết, cô ta có quan tâm đến sự sống và cái chết của anh vào thời điểm quan trọng không? Nói xong tôi liền cúp video. Hãy để những kẻ xấu xa này tra tấn lẫn nhau. Kiếp trước tôi chết thảm, Diệp Kha cũng tội khó thoát. Cô ta không chỉ cướp quần áo của tôi, thậm chí còn đánh đập và mắng tôi không cho tôi ăn. Sau Tuyết còn mặc đồ ngắn. Chu Bình Luân bắt tôi ra ngoài tìm đồ tiếp tế. Thậm chí còn muốn tôi bán thân để đổi lấy thức ăn cho Trần Cường. Ý tưởng này cũng là hắn chủ động đưa ra. Đời này tôi há có thể để cô ta tự do tự tại sao?